Kể từ khi nhá hàng những hình ảnh đầu tiên, Thần Trùng đã là một trong những game Việt được mong đợi nhất, cùng với hai tựa game kinh dị Made in Việt Nam là Tai Ương và Cọ Máu. Game đưa chúng ta đến với một khu chung cư cũ kỹ cùng những item xưa ơi là xưa, điển hình như cái đèn pin huyền thoại hay nền gạch đá hoa quốc dân này. Tuy nhiên, đằng sau những khung cảnh thân thương ấy lại là câu chuyện khiến người ta rợn tóc gáy. Qua bản demo gameplay trên Steam vào rạng sáng ngày 27 tháng 8, Đục Studio đã hé lộ thêm một số chi tiết mới. Trong đó có những thứ mà Mọt đoán chắc sẽ là mấu chốt để giải mã cho những bí mật trong Thần Trùng. Thế nhưng trước khi đi vào lối chơi, hãy để Mọt giải thích cho bạn về cái tên Thần Trùng nhé. Thần Trùng của Dũng CT và Đục Studio lợi hại đến cỡ nào là một vấn đề được quan tâm, nhưng thực tế đến giờ các thông tin xung quanh Thần Trùng còn khá mù mờ và chủ yếu vẫn xoay quanh các câu chuyện truyền miệng của người dân. Nắm bắt được nhu cầu với những thông tin như vậy, Đục Studio của Dũng CT đã nhạy bén tung ra tựa game cùng tên nhằm khai thác sâu hơn vào chủ đề này với góc nhìn của những con người trẻ tuổi. Ngoài đề tài quen thuộc, không gian bối cảnh lẫn hình ảnh đồ họa của Thần Trùng cũng vô cùng quen thuộc khi diễn ra đâu đó tại Hà Nội vào năm 2021. Người chơi sẽ vào vai một thanh niên bỗng nhiên tỉnh dậy tại ban công của một chung cư cũ kỹ giữa lòng thủ đô. Tiếp đó là hàng loạt các hiện tượng siêu nhiên kỳ lạ diễn ra, buộc nhân vật phải khám phá sự thật đằng sau. Theo mô tả của Đục Studio và trải nghiệm từ bản demo vừa mới ra mắt, tựa game kinh dị này kết hợp hai yếu tố là di chuyển, Walking Simulator và giải đố. Trong quá trình trải nghiệm, có thể thấy toàn bộ giao diện, lời thoại đều được sử dụng tiếng Việt, bên cạnh phụ đề tiếng Anh cho các game thủ quốc tế muốn tìm hiểu. Cũng theo Dũng CT, bối cảnh trong bản demo của Thần Trùng gần như tương đồng với những gì mà đoạn trailer ra mắt hồi tháng 3 cung cấp. Có điều, trong lần trở lại này, họ đã có những thay đổi quan trọng về đồ họa lẫn cách chơi. Trước đó, trailer được đánh giá cao về mặt âm thanh, nhưng lại bị than phiền ở mảng chuyển động của nhân vật cũng như hiệu ứng ánh sáng lúc di chuyển chưa hợp lý. Có thể thấy trong demo lần này, trò chơi đã được tối ưu khá nhiều để mang lại những trải nghiệm đậm chất kinh dị tâm linh cho người chơi. Tất nhiên chỉ với 10 phút ngắn ngủi, Mọt hầu như chẳng thể hiểu được rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra với thanh niên này. Bên cạnh đó, chính Dũng CT cũng xác nhận demo chỉ là khoe đồ họa và cách điều khiển. Chưa chắc nội dung liên quan đến cốt truyện game chính, nên khi trò chơi ra mắt, mọi dự đoán có thể đều sai. Tuy nhiên, nếu thích, bạn vẫn có thể xem qua những câu hỏi suy luận như sau. Đầu tiên, chính là truyền thuyết về cái tên Thần Trùng. Thần Trùng và những câu chuyện đầy tính huyễn hoặc. Ngày xưa ở phương Bắc xa xôi, có 12 con quỷ hung dữ chuyên giết những người cùng họ với người chết vào các giờ xấu. Người dân bản xứ khiếp sợ và gọi 12 con quỷ này một cách tôn trọng là thập nhị thời thần, để hy vọng chúng nó đừng để ý đến gia đình mình. Nhưng cũng chịu hết xiết, nên phải nhờ một đạo sĩ tài phép dùng bùa chú cao siêu vây bắt 12 con quỷ đó. Đạo sĩ bấm đốt tính ra rằng mình không đủ pháp lực giết chúng nó, nên nhốt vào một cái hòm lớn, dán bùa rồi thả bè trôi sông. Sóng gió đưa đẩy chiếc bè cùng cái hòm trôi dạt mãi xuống vùng biển phía nam, thì gặp một lão ngư dân khi ông này đang ngồi thuyền câu cá trên biển. Nghĩ mình đã vớ phải một hòm đầy châu báu của đám thương buôn bị đắm tàu, sẵn tính tò mò, lão bèn vớt chiếc hòm lên và mở nắp ra xem. Nhưng kết quả lại vô tình giải thoát cho 12 con quỷ. Từ đó lũ quỷ tràn vào nước Nam và tác oai tác quái, lại quen thói hại người có thân nhân mất vào giờ độc, được người Việt Nam gọi là thần trùng.
Do các nước Đông Nam Á sử dụng âm lịch để phân biệt thời gian, nên các tháng trong năm được chia thành địa chi với 12 con giáp, nên tháng năm nào cũng có một con quỷ tương ứng, đồng nghĩa có một thần trùng chờ đợi kẻ xấu số. Bên cạnh đó, có những ngày cực xấu được gọi là tứ hành xung, gồm Dần, Thân, Tỵ, Hợi. Tùy vào tuổi của người chết, nếu qua đời vào các ngày này, có khả năng gặp phải thần trùng và kích hoạt sự kiện trùng tan liên tán. Như bao truyền thuyết được rỉ tai nhau, đến giờ vẫn không ai tận mắt nhìn thấy hình dáng của thần trùng. Lời đồn mà người ta thường được nghe nhất về thực thể này chính là nó có hình dạng giống quạ với toàn thân đen tuyền, nhưng khác biệt ở chỗ mỏ, chân và đôi mắt thì đỏ như máu. Nó thường xuất hiện tại những ngôi mộ mới đắp để bắt linh hồn của người mới chết. Tương truyền trong 7 tuần đầu tiên khi qua đời, linh hồn chưa đủ thời gian siêu thoát mà vẫn còn vấn vương nơi trần thế, hay chính xác là họ vẫn ở xung quanh cái xác của mình, từ đó trở thành miếng mồi ngon của thần trùng. Cũng có lời đồn khác cho rằng thần trùng không chỉ là kẻ chuyên đi bắt linh hồn người đã khuất, nó còn có khả năng tra tấn những linh hồn đó theo một cách tàn bạo, khiến họ đau đớn không thể chịu nổi và cuối cùng phải chấp nhận khai ra thông tin về những người thân hoặc họ hàng trong gia đình. Từ đó, tên hung thần này sẽ theo danh sách để bắt giữ những người đang còn sống, tạo ra hiện tượng trong một gia đình có nhiều đám tang nối tiếp nhau trong thời gian ngắn, gọi là trùng tang liên tán. Cũng có người cho rằng thần trùng chẳng qua là một hình thức nhân quả tuần hoàn. Những kiếp trước làm ác nhưng thoát tội thường sẽ đầu thai vào cùng gia đình. Vì vậy, khi bị thần trùng bắt, người này sẽ khai ra danh tính người kia. Không ai có thể khẳng định thần trùng là sự thật hay chỉ là sự cố trùng hợp ngẫu nhiên trong những hiện tượng trùng tang đã được nhiều địa phương ghi nhận. Thậm chí, có gia đình nhân khẩu đông đúc, tứ đại đồng đường, ông bà, cha mẹ, con cái, cháu chắc cùng ở chung. Thế mà chỉ sau vài ba năm vướng phải tai nạn thần trùng đã gần như lâm vào cảnh tuyệt tự. Về khía cạnh nghiên cứu, các nhà huyền học chuyên nghiệp cho rằng việc nhiều gia đình, dòng họ có nhiều người cùng qua đời trong một khoảng thời gian ngắn có thể là do cơ chế cộng hưởng sóng điện từ và trường năng lượng mang tính chất huyết thống. Số khác thì cho rằng trùng tang đơn giản chỉ là sự trùng hợp mang tính ngẫu nhiên, cũng như định luật Murphy, hay nôm na là phước bất trùng lai, họa vô đơn chí vậy. Nhưng dù có nói thế nào thì đây cũng là một sự kiện mà đến giờ khoa học vẫn chưa có lời giải và gây hoang mang sợ hãi cho nhiều người. Ngoài thần trùng, còn có một số khái niệm khác có liên quan trực tiếp đến hiện tượng này như trùng tang, ám chỉ hiện tượng trong gia đình, dòng họ cứ mỗi năm lại chết một người, hoặc khủng khiếp hơn là trong vòng 49 ngày, cứ mỗi tháng chết đi một người. Thậm chí có khi chỉ 3 ngày hoặc 7 ngày sau đã có người ra đi tiếp theo. Phục tang. Khi có người qua đời nhưng phạm phải hai điều tối kỵ. Thứ nhất là trùng tang. Thứ hai, khi xét thêm can hoặc chi năm sinh của người chết, xem có nằm trong các cung đã trùng tang hay không. Nếu nằm trong các cung trùng tang là bị điềm xấu vì bị phục tang. Trùng tang liên tán. Như đã nói ở trên, nếu người chết bị vào trường hợp trùng tang liên tán là rất nguy hiểm cho gia quyến họ tộc. Nhanh nhất có thể là 3 giờ, 3 ngày, 3 tháng đã có người chết theo. Tuy nhiên trường hợp này rất hiếm gặp. Trùng tang liên tán còn gọi là cướp sát hoặc là kiếp sát. Trùng phục. Ngày trùng phục là danh từ miêu tả về ngày cực xấu theo phong thủy, có thể làm cho mọi việc diễn ra không thuận lợi, gặp cảnh dây dưa, tái diễn. Nếu cưới hỏi gặp ngày trùng phục thì việc cưới hỏi sẽ diễn ra lần nữa. Điều đó có nghĩa là gia đạo bất hạnh, chia ly. Còn nếu tang chế mà dùng ngày trùng phục thì cảnh tang lại tái diễn. Nên khi chọn ngày, người ta cũng kiêng dùng ngày trùng phục. Từ đây, Mọt có một vài giả thuyết với những chi tiết lụp lặt trong game. Nhân vật chính có thật sự là người hay không? Gần cuối demo, sau khi nhân vật đã thắp hương và bước ra ngoài, thì căn phòng đặt quan tài của cô gái biến trở về như cũ.
Trước khi bóng ma xuất hiện và bò thẳng về phía người chơi, chúng ta sẽ thấy một tờ báo để ngoài cửa. Trên tờ báo là nội dung tin mới về cái chết bí ẩn của một gia đình trong đêm giữa lòng Hà Nội. Tuy nhiên, trước khi căn phòng bị biến thành nơi đặt quan tài, nếu xem tấm ảnh gia đình ở vách tường bên trái, bạn có thể thấy rõ mặt của hai vợ chồng trung niên cùng hình bóng không rõ mặt của cô gái mặc áo dài trắng. Tờ báo đề cập đến gia đình thiệt mạng bí ẩn nhưng không nói rõ số người chết, thế nên biết đâu cái người cầm đèn pin bị nhát ma SML trong suốt bản demo lại chẳng phải là người thì sao nhỉ? Cũng có khả năng ma bị nhát ma nếu bạn còn nhớ những gì từng xảy ra trong trò chơi Detentions do Red Candle Games sản xuất. Đó là còn chưa kể đến việc một gia đình cùng chết trong đêm rất liên quan đến các truyền thuyết về thần trùng đã đề cập ở phần trên. Bóng ma cảnh báo nhân vật hay đơn thuần hù dọa? Như đã giải thích ở trên, thần trùng là thực thể khống chế các linh hồn vừa rời khỏi dương thế để tìm thêm các nạn nhân khác. Không phải tự nhiên mà Đục Studio dùng tên này để đặt cho trò chơi, thế nên ta có thể hiểu động cơ của bóng ma này là gì. Cố gắng cảnh báo cho người thân để tránh khỏi nanh vuốt sắc bén của hung linh kia dựa theo đề tài một câu chuyện buồn đến sâu thẳm tâm can của trailer. Có lý đấy chứ, vì còn gì đau buồn hơn cảnh khi vừa phải xa rời thân nhân vĩnh viễn để rồi biết họ cũng sắp bị thế lực tà ác đưa đi theo mình. Có thể Mọt đã suy nghĩ nhiều, vì biết đâu linh hồn ấy chỉ đang hành động theo yêu cầu của thần trùng dựa trên truyền thuyết tra khảo linh hồn đạo khuất để biết được thông tin về người còn sống. Nhưng dẫu có xảy ra theo tình huống nào thì đó vẫn là một câu chuyện rất buồn. Nếu người chơi chỉ là bạn bè với cô gái trong di ảnh, đặt trường hợp cô gái do người chơi điều khiển trong bản demo không có quan hệ ruột thịt với gia đình gặp nạn trong tờ báo, vậy cô nữ sinh đã chết, tạm gọi là cô A, có mối quan hệ như thế nào với nhân vật chính? Rất có thể cả hai là bạn thân với nhau, nhưng khi A bị trùng bắt, linh hồn của A không chịu nổi sự tra tấn của thần trùng nên đã khai hết thông tin của gia đình và cả bản thân của mình. Do vẫn còn trong thời gian chịu tang chưa đủ 49 ngày nên thần trùng cứ thế mà bắt từng người trong gia đình, và nạn nhân cuối cùng đó chính là cô bé nhân vật chính do người chơi điều khiển. Trở lại với bức ảnh gia đình trước khi căn phòng biến đổi, điều khác biệt ở đây đó chính là khuôn mặt của cô nữ sinh bị thay thế bằng một bóng đen, như kiểu người âm không có mặt, thay vì bị làm mờ như hai người còn lại trong hình. Nghe ông bà ngày xưa kể lại rằng ai thấy được ma thì người đó chính là mục tiêu của ma và rất có khả năng sẽ bị ma bắt. Dân gian cũng truyền miệng với nhau rằng người yếu vía rất dễ nhìn thấy được người âm, còn người nặng vía thì ngược lại, chẳng hề hấn gì. Rõ ràng nhân vật chính là người tương đối yếu bóng vía nên mới có thể nhìn thấy được ma trong ảnh, hoặc thậm chí là ngay sau cánh cửa phòng khách. Từ đó có thể khẳng định cho giả thuyết rất có thể nhân vật chính là nạn nhân kế tiếp của thần trùng. Nghi vấn về tờ lịch thứ 6, ngày 6 tháng 6 trên di ảnh. Có một chi tiết tờ lịch kế bên di ảnh của thiếu nữ, không biết là ngày mất của cô hay là ngày hiện tại trong game. Cũng chưa biết team sản xuất đưa ý tưởng 666 vào như thế nào. Nhưng theo truyền thuyết của Công giáo thì từ xưa nay người ta sợ con số này, bởi trong quyển cuối cùng của bộ Kinh Tân Ước, thường gọi là sách Khải Huyền, con số 666 được cho là dấu ấn đáng sợ của quỷ Sa-tăng. Con số 666 là biểu tượng của sự không hoàn hảo, đối lập với con số 7, dấu ấn của Chúa Trời. Những con số của Chúa Trời được cho là hoàn hảo bởi vì Chúa Trời tạo ra thế giới trong 6 ngày. Đến ngày thứ 7, Ngài bắt đầu nghỉ ngơi, nên một tuần sẽ có 7 ngày và số 7 là con số hoàn hảo. Một truyền thuyết cổ xưa khác còn đề cập đến việc nếu như đem cộng 3 số 6 lại với nhau thì sẽ ra kết quả là 18. Con số 18 tượng trưng cho 18 trinh nữ được dâng lên trong những buổi lễ về quỷ Sa-tăng. Khi hoàn thành nghi lễ, quỷ Sa-tăng sẽ được triệu hồi về từ chốn địa ngục. Dù thần trùng là một truyền thuyết phương Đông,
nhưng hẳn có lý do gì đó mà Đục Studio đã tạo ra một tờ lịch đặc biệt như vậy trong game. Liệu đây có phải là một án mạng do con người gây nên? Trong đoạn trailer đầu tiên, chúng ta thấy có một mảnh báo nói về một gia đình có 5 người bị chết. Mortui vẫn có một thắc mắc là liệu họ bị chết vì các hiện tượng ma quái hay đơn giản giống như bao vụ án hình sự khác trên báo An ninh thủ đô. Đó là có kẻ đã ra tay sát hại cả gia đình này. Sau đó vì che giấu tội ác man rợ của mình nên đã vận dụng sự mê tín dị đoan của con người để tung hỏa mù thông qua các truyền thuyết cổ xưa. Có thể thấy đến giờ tất cả các thông tin chỉ là suy đoán và vẫn cần chờ thêm những dữ kiện mới từ Đục Studio để người ta có cái nhìn cận cảnh hơn về tựa game do họ sản xuất. Thần trùng là hung linh cổ xưa, là bóng ma oán than hay chỉ là cái tên nhằm che giấu tội ác man rợ nào đó giữa lòng Hà Nội? Tất cả sẽ được giải đáp trong thời gian tới. Theo thông tin chính thức từ nhà sản xuất, Thần trùng dự kiến phát hành chính thức vào cuối năm 2021. Đây là khoảng thời gian khá nhộn nhịp khi Cỏ Máu, một tựa game kinh dị khác của Việt Nam, lấy bối cảnh miền quê Nam Bộ do Tega Studio thực hiện, dự kiến ra mắt. Ngoài ra, trong thời gian sắp tới, game thủ cũng đang cực kỳ chờ đợi sự xuất hiện của Tai Ương, game kinh dị lấy ý tưởng từ các truyền thuyết đô thị kinh dị Việt Nam. Dù Beastech Studio từng thông báo Tai Ương đang bị chậm tiến độ và có lẽ không thể góp mặt so tài trong cuộc đua cuối năm, nhưng đây chắc chắn vẫn là một sản phẩm đáng trông đợi với các game thủ mê thể loại kinh dị nói riêng hay cộng đồng người chơi Việt Nam nói chung. Bạn có giả thuyết nào về game Thần trùng nữa không? Hãy comment bên dưới để cùng thảo luận nhé. Còn bây giờ thì đừng quên cho Mọc một like, một subscribe và hẹn gặp lại các bạn.